Xin chào mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay Kelly sẽ cho mọi người xem một makeup look có tên là First Matte Autumn. Đây là makeup mùa thu đầu tiên của Kelly trong năm nay. Thật ra thì Kelly làm khá trễ chứ, vì các vlogger ở nước ngoài họ làm tới Halloween rồi mà Kelly vẫn còn đạp chân tại chỗ để làm Autumn mùa thu đầu tiên. Nhưng không sao, thà trễ còn hơn là không có. Không nói nhiều nữa, chúng ta hãy cùng bắt đầu nào. Để có một lớp nền đẹp thì ở mỗi video Kelly đều chăm sóc và dưỡng da của mình hết á. Sản phẩm skincare hôm nay của Kelly dùng đó chính là toner của Son Park Beauty Water. Đây được xem là một sản phẩm skincare Hàn Quốc đầu tiên mà Kelly lại không phải cảm thấy đâu mà là thấy rõ ràng là nó có tác dụng trên da của mình luôn á. Khá là bất ngờ vì thông thường những sản phẩm Hàn Quốc không có ấn tượng gì trên da của Kelly. Đúng nghĩa là nó sẽ không có tác dụng gì trên da của Kelly luôn, kể cả là dưỡng ẩm. Đó là do tại sao mà mọi người sẽ thấy Kelly không hay sử dụng những sản phẩm Hàn Quốc ở trên da của mình. Đúng như sản phẩm nói thì em ấy làm sạch sâu trong bên da nè, thích hợp làm lớp pre-makeup và phù hợp luôn cho cả những da nhạy cảm. Nhìn nhỏ vậy thôi chứ em ấy sử dụng lâu lắm luôn á, nhưng bù lại thì giá thành cực cao. Đối với Kelly nghĩ thì giá thành như vậy là khá cao cho một số bạn, nhưng Kelly đảm bảo rằng nếu như mà ai đã sử dụng rồi thì sẽ ưng cho mấy ngay lập tức. Tiếp theo thì đó chính là kem dưỡng da 3 ngày của Kelly có tên là Artistry Ideal Radiance Lotion. Đây là sản phẩm dưỡng da yêu thích của Kelly bởi vì em ấy rất là dịu nhẹ, thích hợp cho mọi làn da, kể cả da nhạy cảm. Packaging thì rất là tao nhã, tinh tế nè. Ngoài công dụng dưỡng ẩm ra thì Kelly hay mix em ấy với kem nền để tạo cho lớp nền bóng khỏe, glowy nhưng vẫn bám lâu trong ngày. Vì đây không phải là một sản phẩm bình dân, nhưng nếu như mà sử dụng em ấy một lần thì bạn sẽ mê mãi luôn á, nên mọi người đừng quên dưỡng da vùng mắt nha. Sản phẩm mà Kelly hay dùng đó chính là Simple Kind to Eyes Revitalizing Eye Roll-On. Roll-On dài quá trời. Em ấy cung cấp độ ẩm cho vùng da quanh mắt nè, đặc biệt là những vùng da cực nhạy cảm, ví dụ như là khóe mũi của Kelly. Điều Kelly thích nhất của em ấy đó chính là đầu lăn tròn, giúp Kelly có thể massage được vùng mắt của mình. Hiệu quả hơn nữa thì các bạn có thể để em ấy vào trong ngăn đá tầm 5 phút, sau đó lan lên mắt thì trời sướng tê luôn ấy. Giá thành lại hợp lý nữa cơ. Nhưng ngoài vấn đề dưỡng ẩm ra thì Kelly lại chẳng thấy việc giảm thâm có một tí gì hiệu quả cả. Về phần chân mày thì Kelly sẽ sử dụng Ka Brow Eyebrow Gel Cream Gel Color của Benefit. Kelly dùng màu số 1 nha. Em ấy được cho là bám lâu nè, màu lên thì rất là tự nhiên nữa. Điều đó Kelly đã kiểm chứng được, và Benefit rất là chịu đầu tư vào packaging. Nhưng bề ngoài thì packaging sang chảnh dã man. Khi mà chạm vào cái nắp đầu thì Kelly lại thấy tí thất vọng vì nắp được làm bằng nhựa mỏng, nhìn rất là nhẹ và chẳng sang tí nào. Đặc biệt đó là Kelly không biết là do mình nhận cái Ka Brow của Kelly nó bị khô hay sao ấy, nhưng mà Kelly lại cảm thấy nó không có creamy, xài khó dã man luôn, cho nên em ấy không được liệt vào danh sách các sản phẩm yêu thích của Kelly rồi. Tiếp theo Kelly sẽ sử dụng concealer của Tarte Shape Tape màu light neutral để định hình lông mày của mình. Đây là sản phẩm concealer yêu thích của Kelly. Kelly cho là em ấy sẽ từ medium tới full coverage. Em ấy rất là creamy này, rất dễ tán và xài siêu lâu luôn. Trừ cái việc giá thành khá cao thì em ấy không chỗ chê với Kelly. Kelly dùng luôn concealer để làm base mắt luôn, vì em ấy giúp phấn mắt sẽ bám lâu hơn. Bạn sẽ tiết kiệm được một khoản đầu tư nữa nếu như mà bạn dùng cách này của Kelly. Sau đó thì Kelly sẽ set phấn bằng bảng Smashbox Step by Step Contour Kit. Em ấy có bronzer nè, có contour và có banana shade. Phấn thì rất là dễ tán, hợp với nhiều tông da, phấn lên rất là đều luôn. Và đặc biệt thì bạn sẽ được tặng thêm một cọ kèm theo với cái bộ này nữa. Trong kit thì sẽ có gương, bạn có thể xem và thay dặm lại phấn bất cứ lúc nào. 35 đô không phải là một kit bình dân đâu nha. Kelly nghĩ đó là một kit hợp lý. Bản palette mà Kelly hôm nay dùng đó chính là bản palette của Colourpop mang tên Yes Please, được trình làm vào năm ngoái và được lọt vào top Neon Beauty List 2017. Kelly dùng màu Gems để đánh lên hết bộ mắt nè, tạo nền cho mắt. Tính ra mấy đã gần 1 tuổi rồi á mà Kelly mới mang mấy về. Chẳng hiểu vì sao mà mình lại không chọn em ấy ngay từ đầu. Packaging của em ấy rất là đơn giản nhưng lại tinh tế lắm đó nha. Vỏ palette tông màu trắng làm chủ đạo và được giữ được in nổi màu vàng và đỏ nữa. Bản thì chỉ có 16 đô thôi và được tận đến 12 màu mắt. Tính ra một ô tầm khoảng 1 đô mấy thôi à. Chất phấn của Colourpop thì khỏi nói rồi, cực kỳ pigmented nè, mềm mịn, không hề bị chalky chút xíu nào. Kelly khẳng định đây là hãng phấn mắt trong dòng drugstore và medium mà Kelly yêu thích nhất.
luôn. Chưa hãng nào qua được em này trong lòng Kylie đâu nha. Tiếp theo Kylie sẽ dùng màu Louis để đánh đè lên trên phần mắt màu James lúc nãy để giúp cho đậm màu hơn. Tuy yêu em ấy nhưng mà Kylie vẫn phải công nhận rằng em ấy vẫn có khuyết điểm nha. Kylie khá là không thích cái tên màu đặt đằng sau phấn mắt tí nào cả. Giá như em ấy được đặt đằng trước hoặc là phía dưới phấn màu thì lại sẽ tiện cho mình hơn á. Kylie nghĩ là lý do Kylie không trên bản dép Please này về lúc mà em ấy trình làng đó là vì em ấy chỉ mang màu tông ấm thôi, mà Kylie thì có tầm 3-4 cái palette giống như vậy rồi. Là một người cầu toàn thì Kylie lại thích một palette có sự pha trộn giữa cả tông ấm và tông lạnh. Chủ yếu là chúng ta sẽ tiện mang theo để đi du lịch. Lý do đơn giản hơn nữa là chúng ta có thể tiết kiệm được một khoản. Kylie dùng thêm màu Nuts của bản Morphe The Jaclyn Hill Morphe, một màu cam cháy để tăng thêm màu cam trên nước mắt của Kylie. Bản Morphe Jaclyn này đã quá nổi tiếng với giới blogger quốc tế rồi. Đây là bản Morphe mà Kylie phải dành về cho bằng được. Dù thời điểm mua thì em ấy lúc nào cũng out of stock tất cả. Kylie dùng màu chip để tô hai bên hốc mắt của mình để tạo độ sâu. Bạn nên nhẹ tay với những màu dùng cho hốc mắt nha. Bạn lỡ mạnh tay quá thì nó sẽ thành panda luôn á. Kylie sẽ nói sơ về Jaclyn Hill cho mọi người. Jaclyn Hill là một blogger nổi tiếng full of makeup smoky đẹp dã man luôn. Là một người phụ nữ rất là bản lĩnh. Kylie rất là ngưỡng mộ chị ấy. Tiếp theo Kylie sẽ dùng đến concealer để tạo hình cho lá phông ở ngay giữa mắt. Đáng tiếc thì nó đã ra hình trừu tượng mất rồi. Kylie cũng không biết là Kylie vẽ gì luôn á. Nhưng mà nói trước nha, Kylie không có khiếu vẽ, cho nên nó ra hình trừu tượng thì đó là một chuyện rất là bình thường. Bình thường như cơm bữa, mọi người bất ngờ nha. Bản palette này có giá là 38 đô với 35 màu. Tính ra thì vẫn là $1 mấy mỗi ô thôi. Rất là hợp lý luôn ấy. Chỉ cần mang em này đi, bạn có thể tạo ra rất là nhiều lối makeup, từ tông ấm đến tông lạnh nè, từ ban ngày cho đến tiệc đêm. Bạn ấy vẫn có thể cân hết luôn á. Quá hời cho các bạn rồi còn gì. Tác phẩm trừu tượng đã xong rồi. Mà công nhận là xấu thiệt. Thôi hãy quan tâm tới kết quả chứ đừng quan tâm tới quá trình nha. Ở viền concealer Kylie đã vẽ, Kylie chọn màu mocha để tô lên viền mắt. Thật ra chip và mocha nó đều khá giống nhau vì nó đều cùng là tông nâu. Nhưng nếu mà bạn nhìn vào bản mắt thì bạn sẽ thấy là màu mocha nó có vẻ sáng hơn so với màu chip. Sau đó thì Kylie lại dùng màu Hunch để tô lên trong lòng giữa phần mắt. Dù hình dạng nó thế nào thì Kylie cũng sẽ cố gắng miêu tả cái màu của lá phông nha. Chúng ta đừng quan tâm tới cái hình nữa nha. Ngoài ra Kylie dùng thêm Cream Circle đè lên cái màu Hunch để tạo ra cái màu vàng cam trong lá phông á. Do là makeup look hôm nay Kylie dùng chỉ là màu matte thôi, cho nên nếu mà dùng màu matte thì bạn nên kiên nhẫn, bởi vì màu matte nó không có pigmented cũng như nó không có bùm một phát giống như shine, thì bạn phải build up từ từ thì nó mới ra cái màu mà bạn mong muốn được. Kiên nhẫn nhưng xứng đáng, Kylie đảm bảo điều đó. Sau khi thấy màu bản dép Please có một cái màu đó chính là màu French Kiss, nó cũng là màu vàng á, Kylie cảm thấy khá là thú vị cho nên Kylie đẩy luôn vào đôi mắt luôn. Ra nếu mà so sánh giữa hai bản palette này thì Kylie vẫn nghiêng về Colourpop hơn, vì Colourpop màu mịn hơn nè bạn và pigmented hơn nữa. Kylie thấy các bạn Morphe chất phấn tương đối không có đồng đều với nhau mấy. Một số bản thì rất là creamy nhưng mà một số bản thì lại hơi chalky một chút xíu. Nhưng suy cho cùng Kylie vẫn yêu Morphe vì màu của bé rất là đa dạng. Màu rất là đẹp luôn á.
phần mắt rồi, Kylie sẽ dùng mascara của L'Oreal có tên là Voluminous Blush Paradise để chuốt mi, tên dài thiệt. Đây được xem là bản rước của Too Faced Better Than Sex. Kylie nhớ không lầm thì mascara này đã làm dậy sóng ở quốc tế khi mà được ra mắt. Kylie cảm thấy đúng như vậy. Chất lượng của hai em ấy khá là xích xác với nhau á, nhưng chỉ có một điểm mà L'Oreal không đánh bại được Too Faced là bởi vì thứ nhất, khi mà cầm hai cái lên thì Kylie cảm thấy là L'Oreal nó không có nặng bằng Too Faced, và thứ hai thì cái chất liệu vỏ packaging ở ngoài của L'Oreal á nó lại không có tốt bằng, cho nên Kylie cảm thấy mọi người vẫn nghiêng về Too Faced cũng đúng thôi. Phần dán mi Kylie sẽ pass qua cho nhanh nha, nhưng các sản phẩm Kylie dùng hôm nay Kylie sẽ luôn để ở dưới description box nha. Sau khi xong thì Kylie dùng kẹp mi á để kẹp lại cái mi thật và mi giả của mình để hợp để chính thành một, để cho nó giống thật hơn á. Mọi người thường hay sử dụng keo dán mi nào vậy? Hiện tại thì Kylie sử dụng keo dán mi của Vacusi có tên là Natural Studio Eyelash 3D Adhesive. Thì cái sản phẩm này là hiện tại Kylie đang sử dụng mà Kylie và Kylie cảm thấy khá là ok, nhưng Kylie không đến nỗi là yêu chúng đâu. Nếu như mà mọi người biết được có cái sản phẩm keo dán mi nào tốt, giá thành hợp lý thì hãy comment cho Kylie biết nha, để Kylie có thể trải nghiệm em ấy. Về phần mặt thì Kylie dùng primer của Cover FX trước. Sản phẩm này Kylie đã review ở video The May Bossy Jam rồi. Kylie sẽ để link ở bên dưới cho mọi người tham khảo nha. Tiếp theo đó là foundation. Kylie sẽ mix Maybelline Fit Me màu 112 Natural Ivory với foundation của Wet n Wild Photo Focus màu Shell Ivory. Kylie dùng cọ Daniel Flat Powder Brush để tán kem nền. Couple này sẽ giúp Kylie tăng thêm độ che phủ, nhưng mà tuy nhiên thì Kylie lỡ mix hơi bị quá tay á, cho nên cái màu nó ra hơi sáng hơn so với da của Kylie. Kylie nghĩ là màu này vẫn ổn nếu như mà bạn make up theo kiểu style Hàn Quốc trong trẻo dễ thương, bánh bèo á, nhưng mà tình huống này thì hơi quá rồi. Sau đó thì Kylie dùng sponge của Aritone để dặm lại lớp phấn cho mềm mịn hơn. Về concealer thì Kylie vẫn dùng Wet n Wild Photo Focus thần thánh, giá thành hợp lý mà lại mang lại hiệu quả cao nữa chứ. Kylie dùng màu light medium beige và màu light ivory. Còn về contour thì Kylie dùng thử sample của Tarte mang tên là Aqua Sealer Concealer của dòng Rainforest of the Sea. Kylie dùng thử màu deep. Cảm nhận đầu tiên về em này thì Kylie thấy em này rất là mềm nè, mịn nữa, kem khá là dễ tán á. Tuy nhiên thì Kylie thấy em ấy khá là nhanh khô, cho nên bạn phải tán nhanh lên hoặc là bạn phải chia từng phần ra tán, nó sẽ ok hơn. Kylie nghĩ vậy. 26 đô có phải là giá thành hợp lý hay không thì Kylie vẫn chưa rõ. Kylie sẽ review em này kỹ hơn vào đợt sau nha. Tiếp theo Kylie dùng phấn phủ của RCMA để set lại lớp makeup. Riêng phấn này thì Kylie lại recommend cho mọi người là không nên để em ấy quá lâu trên mặt, bởi vì như vậy em ấy sẽ rất là trắng luôn á. Về phần mắt thì Kylie dùng màu Mocha của Morphe để đánh ở phần dưới mắt giúp tạo độ sâu. Kylie cũng nối luôn cả lên phía để giúp cho mắt đều hơn. Và sau đó thì mình sẽ dùng Butter Cake của Colourpop để đánh riêng cho cái phần hốc mắt. Tiếp theo, Kylie dùng màu bronzer và contour của bản Smashbox Step by Step Contour Kit để bạn hãy tạo khối theo khuôn mặt của bạn nha. Ấn tượng cỡ khao đối với em này đó chính là màu lên rất là đều, dễ tán dã man luôn, nhưng lại hợp với nhiều tông da nữa. Kit này cũng khá là tiện á, vì em mới được tặng thêm cọ để chúng ta có thể mang theo để dễ tán hơn. Tuy nhiên 35 đô cho một bản contour, một bản tạo khối thì phải làm cho một số người phải đắn đo suy nghĩ đó nha. Để set lại phần lông mày thì Kylie dùng Benefit 24 Hour Brow Setter Shaping and Setting Gel, tình dài dã man luôn đi. Cảm nhận đầu tiên về em ấy thì em ấy không
không có mùi. Điều này là Kylie rất là thích luôn. Bạn có thể dùng em ấy với tất cả các brown nào có màu, thế là chúng ta đã tiết kiệm được một khoản luôn rồi đó. Em này set lên không những giúp chúng ta cảm thấy thoải mái mà em ấy còn lại khá mát nữa. Thực ra thì Kylie chưa test em này 24 tiếng đâu, nhưng mà trong vòng 8 tiếng thì em ấy vẫn còn đẹp chá. Nếu mà nói về khuyết điểm thì Kylie thấy 24 đô chắc có lẽ là khuyết điểm của em ấy, nhưng Kylie nghĩ em ấy rất đáng với 24 đô đấy. Phần má hồng thì Kylie dùng màu Style Force của MAC. Đây là một màu cam đào và rất là đẹp luôn ý. Em này có giá 24 đô với chất phấn mềm mịn đúng như MAC. Nếu mà nói khuyết điểm của em ấy thì có thể là khuyết điểm là giá thành. Giá thành khá cao với 24 đô, trong khi Kylie thấy màu này không hề khó tìm ở các hãng drugstore. Đặc biệt hơn, nếu như mà bề mặt của màu này các bạn thấy em ấy không pigmented thì các bạn có thể cạo cái lớp phần đầu đi, các lớp sau sẽ rất là pigmented và nó sẽ áp dụng với tất cả các loại phấn. Nếu như bạn cảm thấy lớp đầu của em ấy không pigmented, bạn thử xem nha. Là người não cá vàng nên mọi người hãy thông cảm cho Kylie vì Kylie đã quên vài thứ ở phần mắt nha. Kylie dùng chì kẻ mắt của NYX màu 903 có tên là Dark Brown. Em ấy có được tên gọi là I am Eyebrow Pencil, tức là em ấy có thể dùng cho mắt và dùng cả luôn được cho chân mày luôn. Có lẽ bạn không biết nhưng mà Kylie thực sự không có biết chút chì này, nghe nói đã thấy nhục rồi đó. Sau khi kẻ xong thì Kylie sẽ dùng cọ Wet n Wild để tán cho đều và sẽ tránh thấy những cái vết, gọi là vết gì nhỉ, mới là những cái sáp của em ấy ra trên mắt của mình á. Tiếp theo, Kylie dùng lip contour của Huda Beauty Contour and Stroke Lip Set. Kylie dùng set Snoopy. Đây là một màu nude rất đẹp và rất mềm. Đó chính là cái set màu cam á mọi người, rất là mềm, pigmented. Sau đó thì Kylie dùng son của NYX có tên là Powder Puff Lip Key. Kylie dùng màu 04 Swag Gold để tô hết môi. Kylie khá là thích em này bởi vì nó rất là pigmented nè, rất là đẹp mà tạo cho Kylie cảm giác rất là mềm, không có khô môi tí nào hết á. 250.000 là một cái giá cực kỳ hợp lý cho chất lượng như vậy. Tuy nhiên thì bạn không nên bóp sản phẩm này quá mạnh bởi vì nó sẽ phí lắm á. Bóp từ từ và sử dụng vừa đủ thôi nha. Kylie sẽ dùng thêm son blush của Colourpop có tên là Uno Max, một màu nude cam sáng để kết hợp với em NYX lúc nãy, tạo ra một màu nude không quá hồng cũng không quá cam, nó là kết hợp giữa cam hồng nude khá là đẹp luôn ý. Xong rồi, đây chính là thành phẩm của video Autumn September. Nhận xét chung đối với Kylie thì Kylie cảm thấy là Kylie thích nhất là phần mắt, bởi vì em ấy có một cái màu Kylie rất là gợi nhớ về mùa thu. Tuy nhiên thì foundation và phấn phủ hôm nay Kylie không có thích lắm bởi vì mình đã chọn sai màu, rất kinh nghiệm. Video đó là hết rồi. Kylie không biết nó sẽ kéo dài đến bao lâu nữa, chắc cũng lâu lắm luôn á. Hẹn gặp lại mọi người vào video lần sau. Kylie sẽ cố gắng hoàn thiện bản thân hơn nữa và sẽ cho ra nhiều video hơn nữa, cố gắng không làm biếng nha. Bye bye.